Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi bản tin buổi trưa của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay Chủ nhật ngày 29 tháng 9 năm 2019. Lotte Mart chính thức khởi động chiến dịch cam kết xanh trên toàn bộ hệ thống 14 siêu thị trên toàn quốc. Đã có 202 thương hiệu tham gia đồng hành lan tỏa lối sống xanh đến người tiêu dùng và cộng đồng. Chiến dịch này được Lotte phát động từ tháng 4 năm 2019 và có lộ trình là trong 5 năm và dự kiến là đến năm 2025 thì Lotte sẽ trở thành siêu thị đầu tiên tại Việt Nam sẽ không sử dụng túi ni lông dùng một lần. Cam kết xanh là chiến dịch kêu gọi sự chung tay từ các đối tác của Lotte Mart trong việc giảm thiểu rác thải nhựa, ô nhiễm trắng và bảo vệ môi trường.